lời nói đầu tiên, con xin cảm ơn mọi người đã đến dự buổi tiệc chung vui của chúng con. Con biết nói gì hơn, con hai vợ chồng con cảm ơn rất nhiều ạ. Sau đây con có vài điều muốn nói với vợ con. Người ta thường nói với anh á, thanh xuân là những hối tiếc, còn hối tiếc đến những người anh á. Anh nói với em mà đã, anh rất là yêu em. Mỗi ngày chúng ta sống bên nhau, ở chung với nhau, anh đều cảm thấy tình thương đúng không? Anh với em trung hòa, rất là hạnh phúc. Cảm ơn em. Anh cảm ơn em rất nhiều. Em là tất cả cuộc đời anh đó. Hôm nay con về nhà chồng, ba không có gì, ba chúc con hạnh phúc. Cố gắng nghe lời bên nhà chồng. Ba nghe con. Dạ. Kính thưa quý ông bà, cô bác và chị em, ông của hai họ. Kính thưa quý ông bà, cô bác và chị em. Xin đại diện cho gia đình và nhà trai và tuyên bố lý do buổi tập hôm nay. Bác con biết là qua thời gian tìm hiểu của hai cháu Văn Tịnh và Uyên Uyên, phải nói cho đến đây cái trường hợp này là hai cháu đã đi đến hôn nhân được sự đồng ý của hai bên gia đình, được sự công nhận của chính quyền địa phương. Thì hôm nay gọi nhà trai chúng tôi long trọng tuyên bố lễ tân hôn của hai con chúng tôi vào ngày 8 tháng 3 năm 2023 nhằm ngày 17 tháng 2 năm Quý Mão. Rất vinh dự và sung sướng với gia đình là được tất cả bà con cô bác các chị em đã dành cho gia đình một thời giờ quý báu, không quản ngại đường xa xa xôi đến đây tham dự buổi lễ tân hôn của con em chúng tôi. Không biết nói gì hơn, trước dịp năm mới xin chúc tất cả bà con thân tộc hai họ cũng như bà con cô bác anh chị em bước sang năm mới được nhiều sức khỏe, bình an và gặp được nhiều may mắn và sự được bình an. Cuối cùng xin chúc một lời chào với tất cả bà con cô bác, một lời chào trân trọng và chân tình thân thương nhất. Xin cảm ơn. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I
fell